Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao virus, những thực thể nhỏ bé gần như là vô hình này dường như không thể bị tiêu diệt? Tại sao ngay cả với tất cả công nghệ tiên tiến của chúng ta vẫn phải vật lộn ngày đêm chỉ để loại bỏ chúng hoàn toàn? Video hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những bí ẩn đằng sau chiến lược sinh tồn độc đáo của virus. Cảm ơn các bạn đã ghé thăm Thư viện Nhỏ. Đây là nơi mà chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những câu hỏi thú vị về khoa học và cuộc sống. Nếu bạn cảm thấy nội dung này hữu ích, hãy giúp mình một lượt thích và bấm nút đăng ký để chúng ta cùng nhau khám phá thêm nha. Để bắt đầu, chúng ta hãy nghĩ về điều này. Cái điều gì khiến cho virus khác biệt với các vi sinh vật khác như là vi khuẩn hoặc là nấm? Và chính xác thì virus là gì? Virus cực kỳ đơn giản. Trên thực tế, chúng cơ bản đến mức mà các nhà khoa học thậm chí còn không chắc liệu là chúng có được coi là sống hay không. Không giống như vi khuẩn, virus không có thành phần tế bào. Về cơ bản, chúng chỉ được tạo thành từ mã di truyền là các đoạn DNA hoặc RNA được bao quanh bởi một lớp vỏ bảo vệ. Thế là xong. Nhưng điểm mấu chốt ở đây là sự đơn giản này thực sự là ưu điểm lớn nhất của chúng. Vì chúng không có cấu trúc phức tạp như tế bào nên virus không cần thức ăn, không phát triển và không có quá trình trao đổi chất. Chúng chỉ tồn tại ở trạng thái không hoạt động cho đến khi tìm được vật chủ. Khi virus tiếp xúc với vật chủ, cho dù đó là con người, động vật hay thực vật, nó chiếm lấy tế bào của vật chủ để tự tái tạo. Hãy nghĩ về việc nó giống như là một tên trộm lẻn vào nhà bạn, chiếm quyền kiểm soát và bắt đầu tạo ra các bản sao của chính nó bằng cách sử dụng tài nguyên của bạn. Bây giờ điều này đưa chúng ta đến với một cuộc tranh luận lớn nhất trong khoa học. Virus có phải là một dạng sống hay không? Một mặt chúng có thể sinh sản và tiến hóa, nhưng chỉ khi nào chúng có vật chủ. Mặt khác, chúng lại không có những đặc điểm mà chúng ta thường liên tưởng đến sự sống, như là sự trao đổi chất hoặc là sự tăng trưởng. Vậy thì virus sống hay không sống? Câu hỏi này đã mê hoặc các nhà khoa học trong nhiều thập kỷ vì nó đã thay đổi cách chúng ta nghĩ về cuộc sống. Nhưng chúng ta đừng dừng lại ở đó. Mặc dù cấu trúc của chúng cực kỳ đơn giản, nhưng cách chúng hoạt động lại cực kỳ phức tạp. Khi virus xâm nhập vào một tế bào, nó giống như là một hacker bậc thầy. Nó bám vào bề mặt, tìm vật liệu di truyền và kiểm soát bộ máy của tế bào để bắt đầu tạo ra nhiều virus hơn. Quá trình này diễn ra nhanh chóng và thường dẫn tới đột biến. Đó là lý do tại sao virus có thể thích nghi nhanh chóng với môi trường và chống chọi được với các phương pháp điều trị mới. Và đây là lúc mọi thứ trở nên phức tạp hơn. Tại sao virus lại khó bị tiêu diệt đến như vậy? Không giống như vi khuẩn mà chúng ta có thể nhắm mục tiêu bằng kháng sinh, virus khó xác định hơn vì chúng không có quá trình trao đổi chất hoặc là các quá trình quan trọng khác mà chúng ta có thể can thiệp trực tiếp được. Chúng cũng có thể chuyển sang trạng thái không hoạt động, chờ thời cơ thích hợp để kích hoạt lại. Bạn hãy tưởng tượng như là chúng ta đang cố gắng ngăn chặn một thứ gì đó vô hình, không phát triển, không ăn, không trao đổi chất, không có gì cả, nhưng vẫn có thể lây lan. Chúng ta đang chiến đấu với một thứ gì đó gần như không hề tồn tại về mặt sinh học. Tệ hơn nữa là virus đã phát triển ra các chiến lược phức tạp để tránh né hệ thống miễn dịch của chúng ta. Chúng có thể ẩn náu bên trong tế bào của chúng ta, ngụy trang để tránh bị phát hiện. Điều này khiến cho cơ thể khó nhận ra có kẻ xâm lược cho đến khi hệ thống miễn dịch phát hiện thì đã quá muộn. Đây không chỉ là lý thuyết, hãy nhìn lại lịch sử. Virus đã định hình sức khỏe của con người một cách sâu sắc như thế nào. Ví dụ như bệnh cúm Tây Ban Nha năm 1918 đã giết chết hàng triệu người trên toàn thế giới, hoặc là đại dịch HIV/AIDS đã thay đổi cách nghiên cứu y học. Gần đây hơn, Covid-19 đã thay đổi thế giới theo những cách mà chúng ta vẫn đang phải vật lộn hàng ngày. Nhưng vẫn còn hy vọng. Khoa học hiện đại đang ngày đêm tìm ra cách đối phó với một thứ vô hình này. Từ việc phát triển vaccine mRNA đến việc sử dụng công nghệ CRISPR, chúng ta đang đạt được những bước tiến lớn trong lĩnh vực virus học. Các nhà nghiên cứu đang khám phá ra những cách mới để phát hiện và chống lại virus, cung cấp cho chúng ta nhiều công cụ chiến đấu hơn bao giờ hết. Nhưng liệu chúng ta có thực sự thông minh hơn virus hay không? Hãy cho mình biết trong phần bình luận bên dưới. Vậy thì tại sao chúng ta không thể tiêu diệt được virus? Cấu trúc đơn giản, độc đáo và chiến lược sinh tồn cực kỳ phức tạp khiến chúng gần như bất khả chiến bại. Chúng có thể không tồn tại theo nghĩa truyền thống, nhưng chúng chắc chắn là một trong những lực lượng kiên cường nhất trên hành tinh. Nhưng bạn nghĩ sao? Bạn có tin virus là sống hay không sống? Chúng ta có thể tiêu diệt chúng hoàn toàn được hay không? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới.
Và nếu bạn thấy video này hấp dẫn, đừng quên nhấn nút like, đăng ký và theo dõi mình nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại trong video lần tới.